bạn, chào mừng các bạn đến với kênh KenSam Channel. Hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau tô một chiếc máy bay phản lực rất là ngầu. Các bạn cùng với mình tô tranh thôi nào. Mình đã hoàn thành xong chiếc máy bay phản lực rồi. Các bạn có thấy chiếc máy bay này có quá nhiều màu sắc không? Rất là đẹp và ấn tượng đúng không? Nếu các bạn thích, hãy cho mình một like và
dõi được những video mới nhất. Cảm ơn và hẹn gặp lại.